khả năng ngôn ngữ và giao tiếp của trẻ phát triển qua sự tương tác với môi trường xung quanh. Một cách tuyệt vời để tạo sự tương tác với trẻ đó là sử dụng các câu chuyện hoặc sách truyện. Sách truyện không chỉ giúp trẻ tiếp xúc với sự đa dạng của ngôn ngữ mà còn giúp mở rộng thế giới của trẻ. Nhưng các câu chuyện thường khá trừu tượng. Trẻ em khám phá một thế giới hư cấu và không phản ánh hoàn toàn thế giới trong thực tại của trẻ. Vậy nên, trẻ em cần được nói về thế giới này bằng những cách khác nhau qua việc kể và thuật lại câu chuyện hay hồi tưởng và diễn lại những gì đã xảy ra trong câu chuyện được nghe kể đó trong một không khí an toàn và vui vẻ. Học thông qua chơi, cẩm nang hoạt động giáo dục dành cho giáo viên và phụ huynh có con ở bậc tiểu học. By retelling story, a child develop its communication skills, public speaking, its confidence, and that's also a way that they can connect to each other. Các bạn nhỏ nhà mình thì rất là thích đọc sách. Tuy nhiên là cái việc đọc sách ấy, nếu mà để so sánh nó vào đầu các bạn ấy một, thì khi mà các bạn ấy đọc xong một quyển sách mà các bạn ấy có thể kể lại cái câu chuyện đấy thì cái độ thẩm thấu mọi thứ của cái câu chuyện đó ngấm vào các bạn ấy 5 đến 6 phần. Kể lại câu chuyện theo cách khác thì sẽ là một trong những cái kỹ thuật mà các giáo viên có thể áp dụng nhiều nhất ở trong cái tiết kể chuyện của môn tiếng Việt ở trường tiểu học. Đối với lại cái phương pháp này thì là chúng tôi mới đang dần tiếp cận cho các con thiết kế một cái tiết học có các hoạt động để cho các em có một cái sự sáng tạo và các em được thoải mái sử dụng ngôn ngữ trẻ thơ để các em gắn vào nội dung bài học. Mục tiêu của hoạt động kể lại câu chuyện: nghe và nhớ được nội dung câu chuyện, nhận ra được ý nghĩa của câu chuyện, kể lại câu chuyện đó, sáng tạo nhiều hình thức để kể lại câu chuyện, ví dụ như đóng kịch, vẽ, dối tay, sáng tạo và mở rộng nội dung câu chuyện theo cách hiểu của riêng mình. Với cách hiểu này của kể lại câu chuyện, các thầy cô giáo tại trường tiểu học Phú Thịnh, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã xây dựng một tiết học áp dụng hoạt động này. Chúng ta sẽ cùng xem tiết học diễn ra như thế nào. Giờ kể chuyện hôm nay, cô sẽ kể cho các em nghe câu chuyện Hai chú gà con. Hai anh em nhà gà con vào một ngày trời nắng đẹp, hai anh em nhìn thấy một con mồi đang đói bụng. Gà anh nói với tiết học kể chuyện của các bạn lớp 1A hôm nay bắt đầu bằng câu chuyện do cô giáo kể. Hai anh em nhà gà lao vào vồ. Đó đâu phải là con giun, mà là cái đuôi của ta đó. Hai anh em nhà gà thật ngu ngốc. Bây giờ cô mời các bạn cùng quan sát lên bảng nhé. Cô giáo đã sử dụng thêm tranh minh họa trên bảng để cố gắng hấp dẫn các em hơn. Và buổi sáng đẹp trời, hai anh em nhà gà ra vườn kiếm mồi. Nhưng đột nhiên con mồi biến mất. Gà anh trợn mắt quát cả em, chính em đã chém con mồi rồi hả? Đối với lại hai em nhà gà tiết học kể chuyện ấy, chưa dám thoát khỏi ra được cái truyền thống. Bởi vì là cũng có cái khó khăn về thời gian. Nếu để trẻ sáng tạo thì phải có thời gian. Các em phải được suy nghĩ, các em phải được chia sẻ, các em phải được thảo luận và các em nói đã. Thì sau đó các em mới có thể các em kể được. Cô mời các bạn sách giáo khoa trang 30. Các bạn cùng quan sát vào 6 bức tranh trong sách giáo khoa. Cô mời các em, bắt đầu. Sau khi cô giáo kể câu chuyện xong, để khuyến khích các em học sinh kể lại, cô giáo đã cho cả lớp làm việc theo nhóm 2 người để các em tự kể lại câu chuyện cho nhau nghe. Có thể thấy, các em học sinh đã có thể nhớ được nội dung câu chuyện và kể lại với nhau. Cô giáo đã kỹ lưỡng quan sát từng nhóm các em học sinh và có hướng dẫn với những nhóm còn chưa biết cách kể chuyện. Như vậy, cô giáo đã thành công với mục tiêu giúp các em học sinh lớp 1 nhớ nội dung, hiểu được ý nghĩa mà câu chuyện truyền tải và kể lại được câu chuyện đó. Nhưng làm thế nào để các em có không gian thể hiện sự sáng tạo của mình trong việc kể lại câu chuyện này? Mình thấy nửa đầu lớp học là cô giáo vẫn đang áp dụng cách hướng dẫn học sinh trước đây. Nó gọi là hơi truyền thống một chút. Tức là cô kể mẫu, sau đó thì các em học sinh sẽ kể lại như là cái lời cô kể mẫu. Và không khí lớp học lúc đấy thì quả thực là các em rất là ngoan, nhưng mà nó cũng trầm lắng. Nó không kích thích được cái sự thoải mái cũng như là cái trí tưởng tượng của các em.
đừng bắt học sinh phải kể giống hệt như là cốt truyện, mà các bạn muốn kể thế nào cũng được, mà càng sáng tạo càng tốt, càng không giống câu chuyện cũ càng tốt. Tôi nói với cô giáo rằng là cô hãy cứ để cho các em học sinh được thả lỏng, được thoải mái nghĩ cái lời thoại ở trong câu chuyện theo cái cách của mình. Cũng có thể nói bằng một cái lời thoại khác, thì không nhất thiết là phải giống y như cái lời thoại đã có sẵn. Lớp mình gấp sách lại, để sách vào trong ngăn bản. Chúng mình có thích đóng vai nhân vật không? Rồi. Còn một nhân vật nữa là nhân vật gì nào? Một cái mũ. Và tôi thấy rằng các em học sinh bắt đầu vô cùng hào hứng, và các em cũng thực sự là thích thú, và các em bắt đầu nghĩ. Một số em đã có thể nói được cái lời thoại mới khác với cái lời thoại trước mà cô giáo hướng dẫn, và thực hiện theo cái cách mới này thì tôi thấy là các em học sinh bắt nhịp được với cô rất nhanh. Con chuột đấy là các người một anh Du nam tử nhưng mà kiếm từng anh người ta. Sau của tiết học thì không khí lớp học nó có một cái nguồn năng lượng mới. Thế và tôi cũng thấy cho mình một cái bài học, đó là mình phải nghiên cứu và mình phải tạo không khí, cũng như là phải làm thế nào để cho các em có một cái suy nghĩ và sáng tạo trong ngôn ngữ của mình, chính ngôn ngữ của các em. Em thích nhất là phần đứt lại khi em thấy con gà nào ôm nhau xem buồn cười. Em thích đóng vai hai con gà thì tranh trong cái đuôi chuột. Em muốn tiếp tục đóng vai kể chuyện như này, vui. Như vậy, với việc cho học sinh nhập vai, cô giáo đã đạt được 4 mục tiêu của hoạt động kể lại câu chuyện. Tôi cũng muốn nhắn gửi đến tất cả các thầy cô giáo là hãy tin tưởng vào học sinh của mình. Đừng lo lắng là các em không làm được, và cũng đừng lo lắng là các em làm sai. Bởi vì ở đây nếu mà chúng ta luôn lo là các em làm sai hay là các em không có khả năng làm thì không bao giờ cô giáo dám bắt đầu. Và khi cô không bắt đầu thì học sinh cũng không có cơ hội. Gợi ý một số cách bố trí lớp học cho hoạt động kể lại câu chuyện. Cách thứ nhất, sắp xếp các góc khác nhau trong lớp học. Một góc để sẵn các đồ vật hỗ trợ trẻ thuật lại câu chuyện. Ví dụ, một góc gồm những bức tranh, một góc là màu vẽ, một góc là những con rối, một góc là đạo cụ để các em sắm vai. Học sinh có thể được chia thành nhóm và tùy theo các em lựa chọn góc nào để kể lại câu chuyện theo cách khác mà phù hợp với đồ dùng của từng góc. Như vậy, các em học sinh sẽ cảm thấy thoải mái, có cơ hội sáng tạo nên những câu chuyện hấp dẫn và phong phú hơn. Cách thứ hai, giáo viên có thể bố trí sẵn những bức tranh ở trên bảng, vẽ về nội dung của câu chuyện, nhưng không kể trước câu chuyện đó, mà yêu cầu các em học sinh quan sát thứ tự các bức tranh và tự các em kể lại. Như vậy, có nghĩa các em sẽ là người sáng tạo ra câu chuyện theo tranh, nên các em sẽ cảm thấy hào hứng, thú vị, và giáo viên cũng sẽ nhận được câu chuyện mới, khác nhau theo trí tưởng tượng của các em học sinh. Đây là một cách rất tốt để khuyến khích các em sáng tạo và lắng nghe các em. Mẹ Minh Trang cũng đang áp dụng hoạt động kể lại câu chuyện với con của mình theo một cách khác. Hãy cùng xem bé Daisy sẽ có những sáng tạo gì mới cho hoạt động này. Có một quyển này rất là hay kể về một bạn khủng long, có một tính cũng hơi giống em bánh mì, luôn luôn trì hoãn và lúc nào cũng bảo mọi người chờ mình 1 phút. Mình cùng đọc nhé. Vâng. Rory là cậu bạn khủng long, thường xuyên trì hoãn mọi việc. Ôi trời sắp mưa kìa. Mẹ đợi con 1 phút. Tiếp tục ăn bim bim. Ăn bim bim. Nếu mà chỉ đọc không thôi thì mình có thể hiểu sơ sơ về câu chuyện, nhưng khi mà mình phải dùng ngôn ngữ của mình phải hệ thống lại những cái tình tiết, những cái nhân vật ở trong cái câu chuyện đấy để mình có thể kể lại với một người khác, thì nó lại là một cái câu chuyện hoàn toàn khác và đòi hỏi cái trí nhớ này, khả năng tư duy, kết hợp được tất cả những kỹ năng đó và kể lại một cái câu chuyện vừa đảm bảo đúng về mặt nội dung, vừa đảm bảo hợp lý logic về mặt diễn biến, mà lại đảm bảo hấp dẫn, thú vị, mọi người xem có thể tiếp cận được. Giờ con biết cảm giác phải đợi con một chút là như thế nào rồi đúng không? Cách tốt nhất để nói chuyện với một em bé, giúp cho em bé đấy hiểu vấn đề đấy là cho em bé đấy trải nghiệm chính cái vấn đề đấy để cho bạn ấy biết được nhỉ? Thế bây giờ làm thế nào để mình kể lại cái câu chuyện này cho các em mình mà vui này, mà hay này, mà các em mình rất là hào hứng và rất chú ý, tập trung nhỉ? Con nghĩ mình nên bối rối nè. Ok, thế mình cố gắng nhé. Vâng.
điều tuyệt vời nhất ấy, của cái hoạt động kể lại một câu chuyện khi mà chúng ta kết hợp nó với những cái hình thức thú vị như là kịch dối chẳng hạn. Dẫu biết rằng là người lớn thì mình thường hay gửi gắm vào đó rất là nhiều những cái mong muốn mang tính giáo dục, nào thì con học cái nọ, con rèn luyện kỹ năng kia, nhưng khi nó kết hợp với một cái hoạt động mà khiến cho các bạn ấy cảm thấy vui thì tất cả những cái gì mà chúng ta muốn các bạn ấy học được, các bạn ấy thu nhận được thì nó sẽ ngấm vào các bạn ấy một cách rất là tự nhiên, không hề bị gò ép, và các bạn ấy còn thực sự cảm thấy rất là hào hứng với hoạt động đó nữa. Xin chào các bạn, Daisy sẵn sàng chưa? Được rồi ạ. Mẹ có một gợi ý là dành cho Daisy là con hoàn toàn có thể sáng tạo một chút với những tình huống ở trong chuyện, làm sao cho nó gần gũi và nó giống với những cái gì mà em Bánh Mì với Amber ở nhà mình và con trải qua hàng ngày. Ngày xưa có một chú khủng long nhỏ rất là dễ thương và đáng yêu, tên là Bánh Mì. Bạn khủng long này đáng yêu về mọi mặt, duy chỉ có một điểm nho nhỏ. Việc kể lại câu chuyện với những nhân vật quen thuộc trong gia đình này, hay là những cái tình tiết hay gặp, là một cách mà bản thân mình cũng thường xuyên áp dụng khi mà kể chuyện cho các bạn nhỏ nhà mình. Thay vì một cái tên xa lạ bằng tiếng nước ngoài nào đó này, hay là thay vì một cái hoạt động nào đó nó không gần gũi với các bạn ý, thì mình giúp các bạn ấy nhập vai vào nhân vật đó, mình giúp các bạn ấy nhìn thấy bản thân cái hành động của mình cũng được kể ở trong câu chuyện đó, thì nó sẽ có một cái tác dụng là thứ nhất khiến các bạn ấy chú ý tập trung hơn vào câu chuyện, các bạn ấy cảm thấy rất là hay ho, cảm thấy mình là một phần của câu chuyện đó. Thứ hai nữa là những cái nội dung gửi gắm và những cái bài học ở trong đó nó cũng sẽ gắn liền với những gì mà các bạn ấy trải qua và các bạn ấy có được cái sự tương tác hàng ngày. Vâng ạ, con rất cảm ơn mẹ vì món quà tuyệt vời này. Ngày xưa có một cô bé tên là Bánh Mì. Cô rất hay nói đợi một phút để trì hoãn và làm công việc mình thích. Mẹ bảo Bánh Mì ơi, con giúp mẹ đi vứt bỉ hộ em ơi được không? Mẹ đợi con một phút để con chơi với búp bê với đồ hàng của con một tí. Hết 15 phút. Bánh Mì sau đó là ăn cam hoặc là ăn sữa chua, xong lại ăn phô mai, xong rồi ăn xúc xích, xong lại còn đi vệ sinh và ngoáy mũi rất lâu nữa chứ. Mẹ nói ôi Bánh Mì, bố và mẹ nghĩ nên phải làm gì đó. Hôm sau Bánh Mì trở về nhà và Bánh Mì bảo mẹ ơi con đói lắm rồi, mẹ làm một cái bánh mì kẹp pate, trứng ốp và xúc xích cho con được không? Mẹ bảo là đợi mẹ một chút. Rồi mẹ tiếp tục làm việc trên cái laptop. Bánh Mì đang đi scooter cho đỡ đói. Đột nhiên một cái ốc vít trong bánh xe của xe scooter lại bị rơi ra. Bạn ấy đến gặp bố và bảo bố ơi, bố giúp con sửa cái scooter của con nhé. Bố bảo được chứ con, nhưng mà đợi bố một phút. Thế là đến tận 30 phút bố lại đi đọc thêm quyển sách dày cục. Bánh Mì đã nói với mẹ như thế này: mẹ ơi, tại sao hôm nay mọi người ai cũng bảo là đợi một phút thế hả? Mẹ bảo là con đã cảm thấy việc đợi một phút với mọi người và đợi với con là một việc mà mọi người không hề thích không? Lần sau con sẽ không làm như thế nữa. Mọi người thường ví trí nhớ và tư duy của các bạn nhỏ giống như là một miếng bọt biển. Nó sẽ ngấm rất là nhiều thứ ở nhiều chiều không gian, thời gian khác nhau, và đến một lúc nào đó thì nó sẽ bộc lộ ra bên ngoài. Thì nhiệm vụ của bố mẹ là hãy là một người xem thật là tập trung, hãy thật là nhập tâm với những cái gì mà các bạn ấy kể. Tránh cái việc là dừng lại giữa chừng này, rồi tránh cái việc đánh giá đúng sai, bởi vì trí tưởng tượng thì không có giới hạn, và trong cái thế giới của các bạn nhỏ thì mọi thứ đều có thể. By retelling the story, they can bring their own personality and share their own emotions related to the story, not just the meaning, but also to transmit something that comes from them, to express themselves. So you definitely should encourage that part of the child's imagination and creativity.
Trí tưởng tượng của trẻ không có giới hạn. Hãy cho trẻ cơ hội được chia sẻ và hãy lắng nghe trẻ. Học thông qua chơi, cẩm nang hoạt động giáo dục dành cho giáo viên và phụ huynh có con ở bậc tiểu học.